Thuật ngữ học sâu dùng để chỉ việc huấn luyện mạng neuron, đôi khi là các mạng neuron rất lớn. Vậy chính xác thì mạng neuron là gì? Trong video này, hãy cùng tìm hiểu một số khái niệm cơ bản. Hãy bắt đầu với một ví dụ dự đoán giá nhà. Giả sử bạn có một tập dữ liệu với 6 ngôi nhà. Bạn biết diện tích của các ngôi nhà tính bằng feet vuông hoặc mét vuông, và bạn biết giá của ngôi nhà. Và bạn muốn điều chỉnh một hàm để dự đoán giá của một ngôi nhà như một hàm của diện tích. Vì vậy, nếu bạn đã quen với hồi quy tuyến tính, bạn có thể nói, tốt thôi, hãy điều chỉnh một đường thẳng cho dữ liệu này. Vì vậy, bạn biết đấy, có thể bạn sẽ có một đường thẳng như thế. Nhưng để phức tạp hơn một chút, bạn có thể nói, chúng ta biết rằng giá cả không bao giờ có thể âm, phải không? Vì vậy, thay vì một đường thẳng, phù hợp cuối cùng sẽ trở thành âm, chúng ta hãy uốn cong đường cong ở đây. Vì vậy, nó chỉ kết thúc bằng không ở đây. Vì vậy, đường màu xanh lam dày này cuối cùng trở thành, bạn biết đấy, hàm của bạn. Để dự đoán giá của một ngôi nhà như một hàm của kích thước, với không ở đây và sau đó có một đường thẳng phù hợp với bên phải. Vì vậy, bạn có thể nghĩ về hàm này mà bạn vừa điều chỉnh cho giá nhà như một mạng neuron rất đơn giản. Đó gần như là mạng neuron đơn giản nhất có thể. Để tôi vẽ nó ở đây. Chúng ta có đầu vào cho mạng neuron là kích thước của một thân tàu mà chúng ta sẽ gọi là x. Nó đi vào nút này, vòng tròn nhỏ này, và sau đó nó xuất ra giá mà chúng ta sẽ gọi là y. Vì vậy, vòng tròn nhỏ này là một neuron duy nhất trong mạng neuron thực hiện hàm này mà chúng ta đã vẽ ở bên trái. Và tất cả những gì neuron làm là nó nhập kích thước, tính toán hàm tuyến tính này, lấy giá trị lớn nhất là 0, và sau đó xuất ra giá ước tính. Và nhân tiện, trong tài liệu về mạng neuron, bạn thấy hàm này rất nhiều. Hàm này bắt đầu bằng 0 tại một thời điểm nào đó, và sau đó bắt đầu như một đường thẳng. Hàm này được gọi là hàm ReLU, viết tắt của đơn vị tuyến tính được chỉnh lưu, vì vậy ReLU. Và chỉnh lưu có nghĩa là lấy giá trị lớn nhất là 0. Đó là lý do tại sao bạn có được hình dạng hàm như thế này. Bạn không cần phải lo lắng về các đơn vị ReLU ngay bây giờ, nhưng đó chỉ là thứ bạn sẽ thấy lại sau trong khóa học này. Vì vậy, nếu đây là một mạng neuron đơn lẻ, thực sự là một mạng neuron rất nhỏ, thì một mạng neuron lớn hơn sau đó được hình thành bằng cách lấy nhiều neuron đơn lẻ này và xếp chồng chúng lại với nhau. Vì vậy, nếu bạn nghĩ về neuron này như là, bạn biết đấy, giống như một viên gạch Lego đơn lẻ, thì bạn sẽ có được một mạng neuron lớn hơn bằng cách xếp chồng nhiều viên gạch Lego này lại với nhau. Hãy xem một ví dụ. Giả sử rằng thay vì dự đoán giá của một ngôi nhà chỉ từ kích thước của nó, bây giờ bạn có các đặc điểm khác, những thứ khác về ngôi nhà, chẳng hạn như số lượng phòng ngủ, mà chúng ta sẽ viết là số phòng ngủ. Và bạn có thể nghĩ rằng một trong những điều thực sự ảnh hưởng đến giá của một ngôi nhà là quy mô gia đình. Vậy ngôi nhà này có phù hợp với gia đình 3 người, hoặc gia đình 4 người, hoặc gia đình 5 người của bạn không? Và nó thực sự dựa trên kích thước, và mét vuông hoặc mét vuông, và số lượng phòng ngủ để xác định xem một ngôi nhà có phù hợp với quy mô gia đình của gia đình bạn hay không. Và sau đó có thể, bạn biết đấy, mã bưu điện ở các quốc gia khác nhau được gọi là mã bưu chính, phải không, của ngôi nhà. Và mã bưu điện có thể là một đặc điểm cho bạn biết đấy, khả năng đi bộ. Vậy khu phố này có khả năng đi bộ cao không? Bạn có thể đi bộ đến cửa hàng tạp hóa, đi bộ đến trường, hay bạn cần phải lái xe. Một số người thích các khu dân cư có khả năng đi bộ cao. Và sau đó, mã bưu điện cũng như sự giàu có thể cho bạn biết, chắc chắn là ở Hoa Kỳ, nhưng một số quốc gia khác cũng vậy, cho bạn biết chất lượng trường học tốt như thế nào. Vì vậy, mỗi vòng tròn nhỏ mà tôi đang vẽ có thể là một trong những ReLU, các đơn vị tuyến tính được phê chuẩn đó, hoặc một số hàm hơi phi tuyến tính khác. Để dựa trên kích thước và số lượng phòng ngủ, bạn có thể ước tính quy mô gia đình, mã bưu điện, ước tính khả năng đi bộ, dựa trên mã bưu điện, và sự giàu có, bạn có thể ước tính chất lượng trường học. Và cuối cùng, bạn có thể nghĩ rằng, chà, cách mọi người quyết định số tiền họ sẵn sàng trả cho sức khỏe là họ xem xét những điều thực sự quan trọng đối với họ. Trong trường hợp này là quy mô gia đình, khả năng đi bộ, và chất lượng trường học, và điều đó giúp bạn dự đoán giá cả. Vì vậy, trong ví dụ này,
X là tất cả 4 đầu vào này và Y là giá bạn đang cố gắng dự đoán. Và vì vậy, bằng cách xếp chồng một vài neuron đơn lẻ hoặc các yếu tố dự đoán đơn giản mà chúng ta có từ trang trình bày trước, bây giờ chúng ta có một mạng neuron lớn hơn một chút. Một phần kỳ diệu của mạng neuron là khi bạn triển khai nó, bạn chỉ cần cung cấp cho nó đầu vào X và đầu ra Y cho một số ví dụ trong tập huấn luyện của bạn, và sau đó tất cả những thứ này ở giữa, nó sẽ tự tìm ra. Vì vậy, những gì bạn thực sự thực hiện là điều này. Nơi đây bạn có một mạng neuron với 4 đầu vào. Vì vậy, các đặc điểm đầu vào có thể là kích thước, số lượng phòng ngủ, mã bưu điện hoặc mã bưu chính và sự giàu có của khu phố. Và vì vậy, với các đặc điểm đầu vào này, nhiệm vụ của mạng neuron sẽ là dự đoán giá Y. Và cũng lưu ý rằng mỗi vòng tròn này, đây được gọi là các đơn vị ẩn trong mạng neuron. Mỗi vòng tròn này nhận đầu vào là tất cả 4 đặc điểm đầu vào. Ví dụ, thay vì nói nút đầu tiên này đại diện cho quy mô gia đình, và quy mô gia đình chỉ phụ thuộc vào các đặc điểm x1 và x2, phải không? Thay vào đó, chúng ta sẽ nói, mạng neuron, bạn quyết định bất cứ điều gì bạn muốn nút này trở thành, và chúng tôi sẽ cung cấp cho bạn tất cả 4 đặc điểm đầu vào để tính toán bất cứ điều gì bạn muốn. Chúng ta nói rằng các lớp, đó là lớp đầu vào này, và lớp này ở giữa mạng neuron được kết nối dày đặc vì mọi đặc điểm đầu vào được kết nối với mọi vòng tròn ở giữa. Và điều đáng chú ý về mạng neuron là với đủ dữ liệu về X và Y, có đủ ví dụ đào tạo với cả X và Y, mạng neuron rất giỏi trong việc tìm ra các hàm ánh xạ chính xác từ X sang Y. Vì vậy, đó là một mạng neuron cơ bản. Hóa ra là khi bạn xây dựng các mạng neuron của riêng mình, bạn có thể thấy chúng hữu ích nhất, mạnh mẽ nhất trong các thiết lập học tập có giám sát, có nghĩa là bạn đang cố gắng lấy đầu vào X và ánh xạ nó đến một đầu ra Y, như chúng ta vừa thấy trong ví dụ dự đoán giá nhà. Trong video tiếp theo, hãy cùng xem xét thêm một số ví dụ về học có giám sát và một số ví dụ về nơi bạn có thể thấy mạng của mình cực kỳ hữu ích.